Bài thơ đánh thức trầu của nhà thơ Trần Đăng Khoa Đã ngủ rồi hả trầu, tao đã đi ngủ đâu mà trầu mày đã ngủ Bà tao vừa đến đó, muốn xin mấy lá trầu Tao không phải ai đâu, đánh thức mày để hái Trầu ơi hãy tỉnh lại, mở mắt xanh ra xa nào Lá nào muốn cho tao, thì mày chìa ra nhé Tay tao hái rất nhẹ không làm mày đau đâu đã dậy chưa hả chầu tao hái vài lá nhé cho bà và cho mẹ đừng lụi đi chầu ơi